Video này là một video dài, tổng thời lượng hơn 1 tiếng. Xem một lèo từ đầu đến cuối. Hàng triệu người cùng đu theo chuyện xuyên không sảng khoái. Nhắc nhở nhỏ. Khi xem nhớ chuẩn bị pin sạc dự phòng. Và bật wifi lên nhé. Đi vệ sinh thì cẩn thận khi xem. Người đàn ông tỉnh dậy phát hiện chuyện kinh khủng. Hóa ra anh ta đã chết 7 ngày. Mà giờ lại nằm trên một chiếc giường lạ lẫm. Kèm theo cơn đau đầu. Vô số thông tin ùa vào đầu anh. Đầu đau quá, tôi đang ở đâu đây? Đây là chỗ nào? Sao tôi lại đến đây? Chẳng lẽ giờ bị xe tông là bị xuyên không luôn? Tôi chỉ cứu một đứa bé thôi mà. Sao lại xuyên không được chứ? Trần Tiểu Quân vốn là một tên lêu lỏng vô công dỗi nghề ở thế kỷ 21. Sống dựa vào căn nhà mặt phố. Cha mẹ để lại cho thuê lấy tiền. Hôm đó không biết trúng gió gì, lại đi cứu một đứa bé chạy ra đường chơi, rồi bị xe tông chết. Trời ơi! Năm 1959, thế này là đói chết tôi mất. Đúng rồi, ngoại đâu? Hệ thống của tôi đâu? Hệ thống mô phỏng nhân sinh khởi động. Có muốn bắt đầu mô phỏng không? Chỉ cần chọn nghề để mô phỏng, sẽ nhận được kỹ năng tương ứng. Tôi biết ngay mà. Xuyên không thì phải có hệ thống. Hiện tại có 3 lựa chọn. Ký chủ hãy chọn một nghề để bắt đầu mô phỏng. Thợ săn, thợ sửa máy, phi công, nhìn 3 lựa chọn này. Trần Tiểu Quân suy nghĩ một lúc rồi chọn thợ săn. Hệ thống bắt đầu mô phỏng. Trần Tiểu Quân cảm nhận kiến thức tràn vào đầu. Có những kiến thức này, cả nhà không còn lo đói nữa. Thế là anh chuẩn bị lên núi sau nhà săn thử. Không ngờ gặp cô em gái 5 tuổi. Anh nói xem, có gà trước hay trứng trước? Câu này làm Trần Tiểu Quân giật mình. Sợ em gái Trần yêu muội cũng xuyên không luôn. Thế là anh hét lên một câu ám hiệu. Kỳ biến. Anh hai, anh nói gì thế? Có gà trước hả? Nhìn vẻ mặt Trần yêu muội, Trần Tiểu Quân mới thở phào nhẹ nhõm. Nếu có 2 người xuyên không, thì còn chơi gì nữa? Ý anh là có gà trước. Không thì trứng đâu ra, nhưng không có trứng. Thì gà từ đâu mà có? Cái này anh hai không biết. Thôi, anh hai nghỉ chút đã. Em đi tìm anh cả đi. Anh ấy biết nhiều hơn anh. Trần Tiểu Quân vội kiếm cớ. Bảo Trần yêu muội đi tìm anh cả Trần Minh Quân. Trần Tiểu Quân mặc đồ chỉnh tề, cầm dao chặt củi, chuẩn bị lên núi. Trên đường đi, Trần Tiểu Quân dựa vào ký ức trong đầu, tìm được dấu vết của nhiều gà rừng, thỏ rừng. Nhìn thế này, tài nguyên trên núi cũng phong phú thật. Dựa theo kỹ thuật làm bẫy trong ký ức, Trần Tiểu Quân làm được 5 cái bẫy. Làm bẫy xong, Trần Tiểu Quân rảnh rỗi, tìm một chỗ ngồi xuống, bắt đầu yên lặng chờ đợi. 15 phút trôi qua. Trên núi yên ắng, lại thêm nửa tiếng nữa. Quả nhiên công sức không phụ lòng người. Một con gà rừng béo múp vô cánh loạn xạ, dãy dụa trong bẫy. Chúc mừng ký chủ lần đầu dùng kỹ năng bẫy bắt được con mồi. Thưởng đặc biệt, không gian chứa đồ tăng trưởng. 1 viên mật ong. Cho gà rừng vào không gian chứa đồ. Trần Tiểu Quân định về nhà. Vẫn còn sống nhảy nhót. Không ngờ thời gian trong không gian chứa đồ lại đứng yên. Đây chẳng phải tủ lạnh vĩnh cửu tự nhiên sao? Anh hai, gà chẳng phải chỉ là con gà rừng thôi sao? Có gì mà ngạc nhiên chứ? Đây là anh hai vừa lên núi bắt được. Anh hai, vậy tối nay tụi em được ăn thịt hả? Đợi mẹ về bảo mẹ làm gà rừng. Tối nay cả nhà thêm món. Tuyệt quá. Anh hai, em 2 tháng rồi chưa được ăn thịt. Quên luôn mùi vị thịt rồi.
Cười gì mà vui thế? Vui lắm hả? Ông anh bố, ông đến rồi. Nhìn cháu thế này. Hình như vết thương gần lành rồi. Để tôi kiểm tra cho cháu. Tiểu Quân à, tôi xem lại lần nữa. Vết thương đã đóng vảy. Chỉ cần không đụng vào là ổn. Cháu biết rồi, cảm ơn ông anh bố. Vậy tôi về đây. Sao lại có con gà rừng thế? Từ đâu ra vậy? Là con chiều nay rảnh rỗi. Con không cần mạng nữa hả? Thương chưa lành hẳn mà dám lên núi. Lỡ lại xảy ra chuyện. Con còn muốn mẹ sống không hả? Mẹ, con hồi phục rồi mà. Nên con mới ra ngoài đi dạo. Để cơ thể khỏe lại. Mẹ không biết đâu, tuần này chết con rồi. Với lại con chỉ đi loanh quanh ngoài rìa núi. Anh ngờ may mắn gặp con gà ngốc này. Bị dây leo quấn chân. Con lao tới bắt luôn. Mẹ Trần bất đắc dĩ nhìn con. Trần Tiểu Quân nhanh nhẹn cầm gà rừng vào bếp xử lý con gà này. Bữa tối hôm nay thật phá đủ. Gà rừng hầm khoai tây. Trần Tiểu Quân nhìn món ăn trước mặt. Bát lớn đầy hơn nửa là thịt gà. Sáng hôm sau, Trần Tiểu Quân dậy sớm lên núi. He, mở hàng tốt quá. Tiếp theo, Trần Tiểu Quân lại bắt được 2 con thỏ rừng và 1 con gà rừng nữa. Cất con mồi vào không gian. Trần Tiểu Quân lại bận rộn tiếp. Đầu tiên là sửa lại 5 cái bẫy như cũ. Tiếp theo, Trần Tiểu Quân đào thêm ít rau dại trên núi. Rồi quay về nhà. Tiểu Quân lành vết thương rồi. Sáng sớm đã lên núi đào rau dại. Đừng để bị thương nữa. Tiền thuốc cũng chẳng có mà trả. Bác Dương, bác dậy sớm thế. Cháu còn tưởng bác ngủ đến trưa. Xem ra thật sự khỏe rồi. Thôi, cháu về nhà đi. Bác phải đi làm đây. Không đi thì đội trưởng lại mắng bác mất. Mẹ, sao mẹ về sớm thế? Có chuyện gì à? Đừng nhắc nữa, hôm nay đội trưởng mang máy cày đến. Máy cày hỏng rồi. Máy chưa sửa xong. Mấy người tụi mẹ chẳng có việc làm. Nên mẹ về trước xem sao. Xem sao, tiện nấu ít nước trà cho bố con với anh cả. Trần Tiểu Quân vào bếp, lấy từ không gian ra 1 con thỏ rừng mập mạp. Mẹ, con vừa bắt được con thỏ trên núi. Nhiều lát làm cho cả nhà. Bổ sung chút dinh dưỡng cho mọi người. Tiểu Quân, con bắt kiểu gì thế? Đúng là may mắn lớn. Con đặt vài cái bẫy trên núi. Sáng nay đi xem thì bắt được con này. Con xem rồi, chỗ đó còn nhiều dấu vết thú nhỏ qua lại. Chắc sau này nhà mình không lo thiếu thịt. Tiểu Quân, mẹ muốn bàn với con chuyện này. Mẹ, chuyện gì? Mẹ cứ nói đi. Chuyện này mẹ hơi khó mở lời. Mẹ định nói chuyện của anh cả đúng không? Con đoán ra rồi. Thế con đồng ý không? Đồng ý chứ, chuyện của anh cả. Cũng là chuyện cả nhà mình. Con có gì mà không đồng ý. Nhưng hôm nay con thỏ này làm cho cả nhà ăn thịt đã. Sau này con bắt được thì để bán lấy tiền. Con xính lễ cho anh cả. Để con mang qua nhé. Tiện xem cái máy cày đó luôn. Bố, anh cả, mau uống ngụm trà mát giải nhiệt đi. Bố, sao cái máy cày đó tự nhiên hỏng vậy? Con hỏi nhầm người rồi. Nếu hỏi bố cách cày ruộng thế nào thì bố còn nói được 1, 2, 3. Nhưng cái máy cày đó thì bố mù tịt. Vừa nãy rõ ràng còn tốt. Đang chạy tự nhiên phun khói đen. Rồi nằm im luôn, sửa được thật sao? Cậu nhóc, cậu giỏi quá. Cậu học từ đâu vậy? Từ sách ấy mà. Máy cày sửa xong rồi. Thì tôi về đây. Chúc mừng ký chủ dùng kỹ năng sửa xe sửa được máy cày. Và lần đầu hoàn thành lái thử. Thưởng, 1 cơ hội thi thợ sửa nông cơ. 1 hộp dụng cụ sửa chữa vạn năng. Đã cho vào không gian chứa đồ, đợi chút. Cậu nhóc, tôi có chuyện muốn nói với cậu. Sao thế? Còn việc gì à? 3 ngày nữa xưởng nông cơ tuyển thêm thợ sửa.
Nếu cậu muốn, tôi có thể tiến cử cậu. Hóa ra đây là cơ hội thi mà hệ thống nói. Đúng rồi, cậu nhóc. Tôi còn chưa biết tên cậu. Tôi sẽ báo tên cậu lên. Tôi tên Trần Tiểu Quân. Trần Tiểu Quân, tôi nhớ rồi. Cậu phải chuẩn bị kỹ nhé. Không thì phí suất tiến cử. Còn làm tôi mất mặt với lão Lưu nữa. Thi thỏ này từ đâu ra vậy? Hồi trước tôi đọc sách thấy cách làm bẫy. Hôm qua thử làm vài cái. Rồi đặt lên núi. Ai ngờ lại dùng được thật. Tiểu Quân, cái kỳ thi thợ sửa con nói là sao vậy bố? Tôi tự học chút kiến thức máy móc 3 ngày nữa. Đi xưởng nông cơ ở trấn, tham gia kỳ thi thợ sửa. 3 ngày sau, Trần Tiểu Quân ăn mặc chỉnh tề, cầm thư giới thiệu của trưởng thôn, lên đường đến trấn. Tiểu Quân, cậu đến rồi. Đi, theo tôi lên trước đăng ký lấy số. Thầy Lưu, kỳ thi phải chia đợt à? Không được, người đông quá. Không chia đợt sao nổi. Cầm bút và hộp của các cậu. Rồi vẽ cái động cơ trước mặt ra. Ghi rõ tên và công dụng từng bộ phận. Trần Tiểu Quân chỉ mất 10 phút. Vẽ xong bản đồ cấu trúc động cơ chính xác. Ghi chi tiết tên và chức năng từng phần. Vẽ đẹp quá trời. Tên với chức năng không sai chỗ nào. Trần Tiểu Quân rời xưởng nông cơ. Không về nhà ngay, mà quyết định dạo quanh hợp tác xã ở trấn. Trần Tiểu Quân túi không tiền, không phiếu. Dạo một vòng hợp tác xã rồi ra ngoài. Quyết định về nhà. Đúng rồi, hôm nay kỳ thi ở xưởng thế nào? Có vấn đề gì không? Không ngoài dự đoán thì chắc ổn. Nhưng kết quả phải đợi 3 ngày. Tốt rồi, đến lúc đó con trai tôi thành công nhân. Nhà mình cũng ngóc đầu lên được. Bố, đi chợ đen có cho tôi theo không? Còn mấy con, gà rừng, thỏ rừng, mình mang bà lấy ít lương thực. Ở thời buổi thiếu thốn này, dù chính thức cấm mua bán hàng hóa, nhưng giao dịch ngầm lại sinh ra chợ đen, trở thành cách quan trọng để người ta kiếm đồ sống. Một con đường quan trọng. Sau một chặng đường quanh co, họ cuối cùng đến được chợ đen ở góc đông bắc trấn. Đứng lại ở cổng. 3 người, vé vào cửa tổng cộng 6 xu. Được bố cho phép, anh bắt đầu quan sát xung quanh, để ý các sạp hàng và người bán vé, đồng thời biết giá hàng ở đây cao hơn chợ chính nhiều. Bố, bán thế nào rồi? Bán được một con rồi. Ta em hào 1 cân. Sau hơn 1 tiếng cố gắng, hai bố con nhà họ Trần bán hết hàng, kiếm được gần 40 đồng. Sau đó, họ định dùng tiền này mua ít lương thực, chuẩn bị cho đám cưới anh cả sắp tới. Anh cả vác 50 cân lương thực thô, Trần phụ vác 20 cân lương thực tinh. Trong thời gian này, Trần Tiểu Quân tiếp tục cuộc sống bận rộn. Và cuối cùng, đón ngày công bố kết quả kỳ thi xưởng nông cơ. Anh thuận lợi qua kỳ thi, cùng 4 đồng nghiệp mới, được gọi vào văn phòng, gặp mặt và hướng dẫn sơ bộ. Bộ trưởng, anh có gì muốn hỏi không? Tôi chắc chắn trả lời hết, nói hết mọi điều. Trong lúc nói chuyện với Bộ trưởng Dương, Trần Tiểu Quân thể hiện thái độ khiêm tốn, giải thích hiểu biết về cấu trúc máy móc và khả năng tự học. Bộ trưởng Dương nghe câu trả lời của anh. Trời ơi, đỉnh thật, chắc mai chính thức bắt đầu. Công việc mới của họ sẽ thế nào? Đậu chưa mẹ? Đậu rồi. Cảm tạ trời đất. Con mình thành công nhân rồi. Đây, trứng gà mẹ để dành cho con. Trần Tiểu Quân nuốt nước bọt. Lần đầu sau khi xuyên không cảm nhận ấm áp gia đình. Chị Phương có nhà không? Bác Quế Hoa. Mẹ tôi đi làm rồi, Tiểu Quân. Cho bác mượn ít gạo được không? Cháu bác đói khóc suốt. Con dâu nhà bác không có sữa.
Bác cũng hết cách rồi. Mới phải cầu đến nhà cháu. Bác vào nhà đã. Trần Tiểu Quân mở nắp thùng gạo, nhìn chỉ còn 2 cân gạo. Vẫn lấy nửa cân và 2 quả trứng. Bác cầm tạm dùng đỡ. Mùa thu hoạch bác nhất định trả, Quế Hoa. Bác về nhanh đi. Đứa nhỏ đợi không nổi, tuần này chưa dùng lượt mô phỏng. Hệ thống hiện có 3 lựa chọn. Ký chủ hãy chọn một nghề để bắt đầu mô phỏng. Phi công, thợ mộc. Trung y, hệ thống, tôi chọn trung y. Bắt đầu mô phỏng. Tiểu Quân nhà tôi làm công nhân rồi. Bạn bè sắp đạp nát cửa nhà bà rồi. Đám phụ nữ bên này nổ tung luôn. Ai có con gái thì giới thiệu con gái. Không có thì giới thiệu cháu gái. Hoặc cháu trai nhà mình. Mẹ Trần vui đến khép miệng không nổi. Hôm sau Trần Tiểu Quân vẫn lên núi thu hoạch. Hiện trường. Thu được 3 con chín trĩ. Tạm tăng xính lễ. Coi nhà mình là dây béo à. Rõ ràng nói xính lễ là 20 đồng với 20 cân lương thực tinh. Giờ đòi 30 đồng với 30 cân lương thực tinh. Mẹ, sao lại thế này? Đang yên đang lành sao tự nhiên tăng xính lễ? Có khi nào ai đó ra giá cao hơn? Đào góc tường anh cả không? Vì nhà đó nghe con làm công nhân. Muốn kiếm thêm lợi nên mới tăng xính lễ. Thôi tôi đi làm đây, hủy hôn cho xong. Người ta đã hết giá kiểu đó. Thì chắc cũng chẳng phải nhà tử tế. Hủy thì hủy. Mẹ tìm cho con dâu hiền hơn. Sau này đi làm cứ chạy bộ thế này cũng không ổn. Phải mua xe đạp thôi. Bộ trưởng, đây là thợ sửa mới tuyển à? Ừ, thời gian trước cậu thúc tôi dữ lắm. Hi hi, chẳng phải hết cách sao? Thôi, người giao cho cậu rồi. Tôi đi đây, đừng chặn tôi nữa. Tôi là Lý Thu Điền, giám đốc phân xưởng sửa chữa. Chào mừng đến với phân xưởng, các cậu cứ gọi tôi là giám đốc Lý. Lát nữa mỗi người sẽ có một thầy dẫn dắt. Các cậu phải nghiêm túc học. Chỉ cần các cậu ra nghề, sau này công việc của họ cũng nhẹ nhàng hơn. Tiểu Quân, chiều nay cái máy nông này giao cho cậu. Vấn đề tôi đã nói với cậu sáng nay. Nếu cậu sửa được, hôm nay cậu có thể về sớm. Lão Triệu chỉ vào cái máy nông hỏng, ném cho Trần Tiểu Quân. Đây cũng là bài kiểm tra dành cho anh. Muốn xem anh có khiếu sửa chữa không? Trần Tiểu Quân gật đầu, cầm tua vít và cờ lê. Bắt đầu tháo máy. Chưa tới 10 phút, Trần Tiểu Quân tháo luôn động cơ ra. Nhanh chóng tìm ra chỗ hỏng. Một linh kiện nhỏ bên trong bị hỏng. Thay linh kiện dự phòng vào. Trần Tiểu Quân dựa theo ký ức, lắp lại động cơ như cũ. Máy bắt đầu chạy bình thường. Thầy, sửa xong rồi. Giao tôi ít việc nữa đi. Dù gì giờ về vẫn còn sớm. Giữa trưa, tôi còn 2 chiếc xe hỏng bên này. Cậu xem sửa thử đi. Sửa không được thì đợi tôi làm. Trần Tiểu Quân nhìn 2 chiếc máy nông. Chọn bừa một chiếc kiểm tra xong, bắt tay vào sửa. Chẳng mấy chốc, cả 2 chiếc đều xong. Sao thế, có bị khó không? Không sao, không phải vậy. Thầy, 2 chiếc máy này tôi sửa xong rồi. 2 chiếc này, hắn còn chưa tìm ra lỗi gì. Không ngờ Trần Tiểu Quân lại sửa được. Mà còn nhanh thế nữa. Hắn chưa sửa xong 1 chiếc, mà Trần Tiểu Quân đã làm xong 2 chiếc. Xong hết rồi à? Chỉ là vài lỗi nhỏ thôi. Chỉ là vài lỗi nhỏ thôi. Nếu là lỗi nhỏ thì đâu ai gửi đến xưởng nông cơ. Chiếc bên cậu bị sao vậy? Cần tôi giúp không? Không cần, bên này tôi lo được. Cậu về đi. Nhớ mai đi làm đúng giờ. Dạ, vậy tôi về đây. Thầy, mai gặp lại. Trần Tiểu Quân rời xưởng nông cơ. Thấy trời vẫn còn sáng.
quyết định ghé lại chợ đen lần trước bố dẫn đi. Tìm một góc không người, lấy từ không gian ra 5 con thỏ rừng và 5 con gà rừng, cho vào túi vải, rồi mới bước vào chợ đen. Đến chợ đen, Trần Tiểu Quân vác túi vải lớn, thu hút không ít người chú ý. Anh em, cậu bán gì vậy? Tôi săn được ít gà rừng với thỏ rừng, mang ra đổi ít tiền và phiếu. Gà rừng với thỏ rừng à? Bao nhiêu tiền, bán sao đây? Tôi cũng không rõ giá bây giờ. Anh muốn mua thì ra giá trước đi. Hợp thì tôi bán. Để tôi xem hàng đã. Hàng tốt thì giá sẽ không để cậu thiệt. Được, anh xem đi. Thỏ rừng của cậu khoảng 5 cân một con. Gà rừng thì 2 cân một con. Tôi trả 1 đồng 1 cân. Mấy con này tôi lấy hết. Cậu thấy sao? Được, bán hết cho anh. Tôi có 5 con thỏ rừng, 5 con gà rừng, tổng cộng 35 đồng. Bán hết xong, Trần Tiểu Quân nảy ra ý mới. Tự lắp một chiếc xe đạp. Tự làm luôn. Đúng rồi, xe đạp cấu trúc đơn giản, hoàn toàn có thể dùng vài chiếc xe phế. Chọn linh kiện còn dùng được để lắp. Ông ơi. Cậu nhóc, có chuyện gì? Ông có xe đạp phế không? Xe đạp tôi hỏng một linh kiện. Muốn xin ông cái còn dùng được để lắp tạm. Không được. Đồ trong trạm phế liệu đều có sổ sách. Không được mua bán riêng. Ông, giúp chút đi. Dù gì cũng là đồ phế, tiện mà. Tái sử dụng phế phẩm thôi. Ông thấy có lý không? Con gà rừng này tôi săn trên núi. Biên ông nếm thử. Thôi được, xe đạp phế ở góc kia. Cậu tự đi lấy đi. Nhưng đừng lấy nhiều. Dạ, cảm ơn ông. Vậy tôi đi lấy đây. Tháo khoảng 10 chiếc xe đạp. Trần Tiểu Quân, gom đủ linh kiện lắp được 2 chiếc. Xe đạp thì... Anh dừng tay. Lấy nhiều quá bị phát hiện thì... Rồi cất hết linh kiện vào không gian. Chỉ để lại một linh kiện không quan trọng cầm tay. Ông, tôi hầm nó bồi bổ nhé. Được chứ, gà rừng khó nuôi lắm. Càng nuôi càng gầy. Chi bằng hầm sớm đi. Kẻo nó đói gầy mất. Trần Tiểu Quân mang linh kiện xe đạp, rời trạm thu mua phế liệu. Tìm chỗ vắng người, lắp ráp xe đạp. Kia chẳng phải Tiểu Quân nhà Quốc Lương sao? Nó đạp cái gì 2 bánh ấy? Gọi là xe đạp hả? Không ngờ Tiểu Quân nhà Quốc Lương mới đi làm ngày đầu đã mang về một chiếc xe đạp. Đỉnh thật đấy. Tiểu Quân ơi, con bé Tiểu Na nhà bác dạo này hay nhắc đến cháu. Cháu rảnh thì qua nhà bác chơi nhé. Dạ, bác này, bác kia. Nhà cháu còn chút việc. Cháu về trước đây. Tiểu Quân này, xe đạp này từ đâu ra vậy? Xe nhà mình đấy. Mua 20 đồng. Anh hai, cho em đạp thử chút đi. Em chưa đạp xe đạp bao giờ. Được thôi, em thử đạp xem. Thế là trong ngôi làng nhỏ này, Trần Tiểu Quân và gia đình đón con thứ 2 nhà Quốc Lương giỏi thật. Không chỉ có bát cơm sắt, hôm nay còn mang về xe đạp. Giỏi ghê. Cháu gái lớn nhà tôi năm nay vừa 20 tuổi. Tuổi thì cũng hợp. Trông sáng sủa, đàng hoàng. Người cũng tốt. Chỉ là nhà nghèo chút. Không biết nhà Quốc Lương có để ý không? Bà nói chẳng lẽ là con bé nhà con gái lớn hả? Chồng nó mất 5 năm rồi. Con gái lớn bà chưa tái hôn à? Chưa, mẹ con nó ở với bà nội nó. Tôi bảo nó về, nó không chịu. Lo lắm luôn. Thì con gái lớn bà là người biết nghĩ, không muốn liên lụy bà. Vì nếu mẹ con nó về,
Thì bà nội nó biết làm sao? Nó cũng không thể để bà ấy đói chết được. Tôi thấy bà cứ thử đến nhà Quốc Lương xem. Nhà Quốc Lương đều là người tốt. Chắc không vì cháu gái bà. Nhà nghèo mà khinh đâu, bà nội. Bà tìm ai? Tôi tìm bố cậu, Quốc Lương. Tôi nhận ra bà. Cậu là con thứ hai nhà Quốc Lương đúng không? Trông đẹp trai ghê. Mời vào, mời vào. Bác Xuân Hoa. Sao rảnh qua đây vậy, Quốc Lương? Lần này bác Xuân Hoa qua là có chút chuyện muốn bàn với anh. Chuyện là thế này. Tôi có một đứa cháu gái lớn. Nghe bác Xuân Hoa nói vậy, người chắc cũng tốt. Hay là gặp thử một lần. Anh cả Mai đi gặp cháu gái lớn của bác Xuân Hoa. Sao lúc này bố không gọi con? Lúc đó con đang nấu ăn. Bố định gọi con thật. Nhưng bác Xuân Hoa đã chốt chuyện. Lúc đó bố cũng ngại từ chối, nên thuận miệng đồng ý luôn, mẹ. Chuyện này con làm chứng được. Cái gì cũng có mày à? Lúc nãy rót nước sao không nói với mẹ? Mẹ, giờ nhà nước khuyến khích yêu tự do, phản đối ép hôn. Con thấy, để anh cả tự quyết không có gì sai. Dù gì cũng là chuyện cả đời anh ấy. Tự quyết hả? Mai mẹ kiếm vợ cho mày luôn. Để nó quản mày, tao. Con còn nhỏ, chưa vội. Từ từ đã. Hesi, bao giờ mới hết khổ đây? Ngày nào cũng tất bật. Vì thu hoạch vượt 50 con mồi. Không gian chứa đồ mở chế độ dưỡng khí. Tỷ lệ thời gian 1:5. Giờ mình chỉ cần thong thả chút thì thật sự có thể tự do rồi. Con cả nhà Quốc Lương là một mối tốt. Không thể để người khác cướp mất. Mẹ Yến Nhi. Sao bà qua đây? Bà thông gia, tôi qua chắc chắn có chuyện vui. Yến Nhi với Tiểu Huệ đâu rồi? Đi làm rồi à? Không còn cách nào, thời buổi này không làm thì không có cơm ăn. Bà già này sức khỏe lại yếu. Thật là làm khổ mẹ con Yến Nhi quá. Bà thông gia, bà nói thế là xa cách quá rồi. Bà là mẹ chồng của Yến Nhi, là bà nội của Tiểu Huệ. Sao lại gọi là làm khổ được? À đúng rồi, lần này tôi qua là dẫn Tiểu Huệ đi xem mắt. Làng tôi có một nhà, con trai lớn đã đến tuổi cưới vợ. Nhà họ điều kiện cũng khá lắm. Con thứ hai làm công nhân. Nhà còn có cả xe đạp nữa. Tôi định dẫn Tiểu Huệ qua xem thử. Nếu vừa mắt nhau, mấy người cũng được nhờ. Nhà người ta tốt thế. Tiểu Huệ nhà mình có khi không xứng. Tiểu Huệ nhà mình đâu có kém. Giáng sinh chịu khó, biết sống tiết kiệm. Kém chỗ nào chứ? Bà cứ yên tâm đi. Dạo này tôi thấy mắt cứ giật. Chắc chắn là có chuyện vui sắp đến. Mẹ, sao mẹ đến đây? Con gái, con gầy đi rồi. Tại mẹ vô dụng, không giúp được gì cho con. Mẹ, những khổ cực này là con tự nguyện chịu. Hơn nữa giờ Tiểu Huệ cũng lớn rồi. Con thấy mình chẳng khổ chút nào. Mẹ, vào nhà đi.
Ngoài trời nóng, đợi chút. Chúng ta nói chuyện xem mắt trước đã. Tiểu Huệ, con qua đây nghe mẹ nói. Con gái, mẹ con đã qua nhà mình rồi. Lần này mẹ qua là tìm Tiểu Huệ. Để mẹ kể con nghe, làng mình. Rồi bác Xuân Hoa kể sơ qua về Trần Minh Quân cho Trần Phi Yến nghe. Mẹ, hóa ra mẹ đến tìm Tiểu Huệ đi xem mắt. Là con cả nhà anh Quốc Lương đúng không? Anh Quốc Lương là người tốt lắm. Con thấy thế nào? Nhà họ sắp khá lên rồi. Con thứ hai đã là công nhân xưởng nông cơ. Ăn lương thực nhà nước rồi. Hôm qua mẹ còn thấy cả nhà họ đạp xe đạp cơ. Sau này, biết đâu lại có thêm một công nhân nữa. Xe đạp, cái đó có tiền cũng khó mua được, hiếm lắm. Làng mình chỉ nhà trưởng thôn có một chiếc. Nhìn vẻ bà là đồng ý rồi. Vậy lát nữa tôi dẫn Tiểu Huệ đi luôn. Tiểu Huệ, lát nữa theo bà ngoại qua nhà họ Trần. Đừng ngại ngùng quá nhé. Trần Minh Quân nhìn Vương Như Huệ lần đầu. Anh đã ngẩn ra ngắm cô. Mẹ Trần nhắc con trai kiềm chế chút. Tiếp theo là thời gian hai người nói chuyện riêng. Cô tên gì? Anh tên gì? Anh là Đầu Sát Minh. Cô là Mỏ Vẹo Huệ. Cuối cùng cả hai sững sờ. Hồi nhỏ họ từng học chung tiểu học, mà còn ngồi cùng bàn. Sau đó Vương Như Huệ nghỉ học từ lớp 3. Nên từ đó, hai người không gặp lại nhau. Ai ngờ được, lớn lên lại gặp nhau trong buổi xem mắt. Có lẽ đây là duyên trời định. Nếu anh muốn cưới tôi, thì anh phải cùng tôi phụng dưỡng mẹ tôi và bà nội tôi, Mỏ Vẹo Huệ. Cô yên tâm, phụng dưỡng người già là trách nhiệm của con cháu. Nhà cô chỉ có mình cô là con cháu, thì trách nhiệm của cô cũng là của tôi. Nghe Trần Minh Quân nói vậy, lòng cô đầy cảm động và yêu thương. Tiểu Quân, cậu giỏi thật. Hôm nay đạp xe đạp đi làm luôn. Gì cơ, còn làm được thế nữa. Nhưng cảm ơn cậu. Tháng sau lãnh lương, tôi cũng đi kiếm mấy chiếc xe phế tự lắp. Đừng nói với ai nữa. Cũng đừng nghĩ đến bán. Đến lúc có chuyện, tôi nghĩ cậu cũng không muốn rắc rối. Thầy, hôm nay có bao nhiêu việc? Xong sớm có được về sớm không? Hôm nay nhiệm vụ là sửa 8 chiếc máy nông. Sửa xong cậu có thể về sớm. Thầy, vậy bắt đầu thôi. Sửa sớm xong sớm. Thầy, chiều thầy định làm gì? Còn làm gì nữa? Ở lại xưởng thôi. Chẳng lẽ cả hai ta cùng về sớm? Xưởng chẳng loạn hết lên sao? Cứu với, cứu với. Có người ngất xỉu rồi. Mấy cậu chạy qua phòng y tế gọi bác sĩ. Trần Tiểu Quân theo thói quen ngồi xuống, dùng ngón tay được huấn luyện trung y nhẹ nhàng đặt lên mạch của bệnh nhân. Vài giây đã có kết luận. Đây là bệnh trường ung. Đã bắt đầu sưng mù. Hành gì đau đến ngất đi. Nhịp tim bình thường. May là không phải bệnh tim hay gì. Tạm thời chưa nguy hiểm tính mạng. Bác Triệu, nhờ bác báo phòng vận chuyển, bảo họ tìm xe đưa bệnh nhân đi viện. Chẳng bao lâu sau, một chiếc xe đến. Bệnh nhân được khiêng lên xe đi viện. Cậu nhóc, vừa nãy cậu bắt mạch cho người ta à? Cậu có nhìn ra người đó bị bệnh gì không? Nhìn ra được chút, nhưng không biết có đúng không? Trung y gọi là trường ung, Tây y gọi là viêm ruột thừa.
Là bệnh này à? Vậy thì may, chỉ cần mổ một phát là xong. Tiểu Thiến, cô thường không ăn ở căng tin mà. Sao hôm nay lại qua đây? Bác Triệu, tôi không đến ăn đâu. Tôi đến tìm trưởng. Ông ấy hứa thêm bác sĩ cho phòng y tế. Nhưng cả tháng rồi chẳng có tin tức gì. Giờ phòng y tế chỉ có mình tôi. Nhất là sáng nay, tôi đưa người đi viện. Phòng y tế chẳng ai trông. Chỉ còn 2 y tá thôi. Ai đang nói xấu sau lưng tôi vậy? Trưởng, tôi không nói xấu sau lưng ông đâu. Tôi nói thẳng mặt luôn. Ông mà không giải quyết chuyện bác sĩ cho tôi, thì ngày nào tôi cũng nói xấu thẳng mặt ông, Tiểu Thiến. Cô phải cho tôi chút thời gian chứ. Tìm bác sĩ không thể vội. Tôi không phải thoái thác đâu. Vì nếu người đến mà y thuật kém, thì chẳng phải hại công nhân nhà máy sao? Cô nói xem có đúng không? Cho nên, cô phải cho tôi thời gian. Tôi nhất định tìm bác sĩ giỏi về cho cô, trưởng. Ông cho tôi cái hạn chót đi. Bao nhiêu ngày thì có thêm một bác sĩ? Có người ngất xỉu. Trưởng, mau sắp xe. Bệnh này tôi không chữa được. Chỉ có thể đưa đi viện. Giờ đưa đi viện không kịp nữa. Đây là nhồi máu cơ tim cấp. Phải kích thích tim đập lại. Ai có kim không? Cho mượn dùng chút. Tôi không có kim. À đúng rồi, tôi có kim cài. Trần Tiểu Quân nhận kim cài, dùng diêm khử trùng, rồi đâm vào huyệt vị bệnh nhân để cấp cứu. Cuối cùng bệnh nhân tỉnh lại từ từ. Dậy đi, sau này chú ý chút. Đừng chạy trước khi ăn. Bình thường cũng đừng làm quá sức. Cảm ơn bác sĩ cứu tôi. Lời anh tôi nhớ rồi. Không có gì, đều là đồng nghiệp. Cứu anh cũng là duyên. Chúc mừng ký chủ dùng y thuật cứu sống một người. Thưởng, một bộ kim vàng, kim bạc. Thưởng, không phải 6 nguyên. Đồng thời thưởng tinh thông ngoại khoa Tây y. Phần thưởng chu đáo ghê. Không chỉ có dụng cụ cứu người, mà còn có thuốc cứu người. Thậm chí cả kỹ thuật ngoại khoa cũng cho luôn. Chỉ vài giây ngắn ngủi, Trần Tiểu Quân nắm được kỹ thuật ngoại khoa mà người khác vài chục năm chưa chắc học được. Trần Tiểu Quân mang chút tò mò. Trần Tiểu Quân để tâm trí chìm vào vườn linh dược, rộng chừng một sân bóng đá, nhưng bên trong chưa trồng dược liệu nào. Tỷ lệ thời gian là 1 giờ 10 phút, nghĩa là một ngày ngoài đời bằng 10 ngày trong đó. Nhưng không thể trồng linh dược hệ thống không công nhận, tức là không trồng được lương thực. Quay về thế giới thực, trưởng và bác sĩ Tôn Thiến nhanh chóng phản ứng, quyết định mời Trần Tiểu Quân vào phòng y tế. Trần Tiểu Quân, tôi muốn cậu chuyển sang phòng y tế làm bác sĩ. Không biết cậu có đồng ý không? Đồng chí cách mạng là viên gạch, nơi nào cần thì đến đó. Trưởng, tôi tuy không phải đảng viên, nhưng tuyệt đối nghe theo tổ chức. Nói hay lắm. Chúng tôi cần người có tiền đồ như cậu, có ý thức như vậy. Từ hôm nay cậu chuyển sang phòng y tế, lương tăng 2 cấp, coi như thưởng vì hôm nay cậu ra tay cứu người. Vậy chẳng phải từ 27,5 đồng lên thẳng 34 đồng sao? Tuy tăng không nhiều, nhưng cũng là một bước tiến nhỏ. Cảm ơn trưởng và chị Tiểu Thiến. Lần này giao người cho cô đây. Không được nói xấu tôi trước mặt nữa nhé. Không thì tôi tìm bố cô báo thù đấy. Bác Lưu, bác rộng lượng thế. Sao lại hay để bụng vậy? Yên tâm, sau này tôi không nói xấu bác nữa. Chỉ nói tốt thôi. Thế được chưa? Được, tôi nhớ câu này. Thôi tôi đi đây. Còn cuộc họp phải mở.
Tôn Thiến. Mong anh chỉ bảo thêm. Trần Tiểu Quân. Mong chị chỉ bảo. Chào tạm biệt Triệu Đức Trụ. Trần Tiểu Quân theo Tôn Thiến đến phòng y tế của xưởng nông cơ. Nơi đây đầy đủ tiện nghi. Không chỉ có 2 phòng làm việc, một quầy thuốc Tây, một quầy thuốc Đông, còn có phòng truyền dịch và bàn y tá. Phòng này từ hôm nay là của anh đấy. Bên trong có 2 áo blue trắng, thuận tiện cho anh thay. Tôn Thiến còn giới thiệu 2 y tá trẻ, Lưu Dĩnh và Bạch Hiểu Nghiễn. Họ sẽ hỗ trợ công việc của Trần Tiểu Quân. Sau đó Tôn Thiến dặn dò vài câu, rồi về phòng mình. Chào hai em, anh là Trần Tiểu Quân. Sau này chắc phải làm phiền hai em nhiều. Không phiền đâu. Bác sĩ Trần, việc của chúng em là hỗ trợ các anh. Ban đầu, người đến tìm Trần Tiểu Quân khám rất ít. Cho đến khi 3 công nhân bị thương, hấp tấp chạy đến. Một người trong số đó bị đứt ngón tay. Tình trạng nguy cấp, phải đưa đi viện gấp. Phòng y tế chúng ta không có khả năng khâu nổi ngón đứt. Không cần đưa đi viện. Tôi biết không ngón đứt. Trần Tiểu Quân dùng châm cứu cầm máu và chỉ đạo y tá chuẩn bị đồ phẫu thuật. Anh kết hợp đông y truyền thống với phương pháp y học hiện đại, thực hiện phẫu thuật nối ngón tay, thể hiện y thuật xuất sắc. Điều trị tạm thời xong rồi. 7 ngày tới, mỗi ngày đến đây kiểm tra một lần. Tay này tạm thời không được dùng lực và vết thương không được dính nước. Kiêng rượu, kiêng đồ cay. Bác sĩ, tôi không cần uống thuốc sao? Không kê thuốc cho tôi à? Không cần uống thuốc. Vừa nãy tôi dùng châm cứu, kích thích khả năng tái tạo của cơ thể anh. Mấy ngày này anh ăn nhiều đồ bổ một chút là được. Ăn bổ khác với thuốc, nhưng rượu nhẹ hơn. Hôm nay có chuyện vui gì à? Nhìn mọi người vui vẻ thế. Hôn sự của anh con đã định rồi. Sính lễ cũng đưa xong. 7 ngày nữa cười lớn. Có cần gấp thế không? Anh cả với chị dâu tương lai hình như mới gặp hôm nay đúng không? Vậy mà đã vừa mắt nhau. Chẳng lẽ là yêu từ cái nhìn đầu tiên? Tốc độ này đúng là đỉnh thật. Anh con với cô ấy quen từ nhỏ, cùng lớp học, còn ngồi cùng bàn. Hai đứa vừa gặp là vừa mắt ngay. Cho nên, chiều nay mẹ với bố con mang sính lễ qua, rồi định luôn ngày cưới. Nghe mẹ giải thích, Trần Tiểu Quân cũng hơi sốc vì duyên phận của hai người và kinh ngạc với tốc độ làm việc của bố mẹ. Nhưng dù sao cũng là chuyện vui. Chỉ cần anh cả không ý kiến thì con càng không ý kiến. Đồ cưới chuẩn bị xong chưa mẹ? Còn thiếu gì không? Đồ cưới thì trên trấn mua được. Cái này bố mẹ sẽ lo. Nhưng thịt thì trông vào con. Ít nhất phải chuẩn bị 5 cân thịt lợn. Nếu không kiếm được thịt lợn thì đánh thay bằng cá vậy. Con biết rồi. Nhất định kiếm 5 cân thịt lợn về cho mẹ. Hôm sau, Trần Tiểu Quân dậy sớm lên núi. Xem ra thú rừng quanh đây bị bắt gần hết rồi, nên Trần Tiểu Quân phá hết bẫy đi. Có không gian nuôi thả rồi. Sau này chắc không cần dùng bẫy nữa. Nhân lúc còn sớm, anh định ghé chợ đen buổi sáng xem. Hy vọng mua được chút thịt lợn. Đột nhiên, tiếng hệ thống vang lên trong đầu Trần Tiểu Quân. Chúc mừng ký chủ chữa khỏi một bệnh nhân. Thưởng 5 hạt giống nhân sâm. Hải nhân dân tệ. 5 cân thịt lợn. Gì thế này? Chữa bệnh nhân là có thưởng sao? Đã có thịt lợn rồi. Trần Tiểu Quân không cần đi chợ đen nữa. Nhận thưởng yên ổn chẳng ngon hơn sao? Sao phải mạo hiểm làm gì? Bác sĩ Trần, chào buổi sáng. Chị Dĩnh, chào buổi sáng. Đây là hạt giống nhân sâm à? Sao lại đen đen? Nhỏ xíu, không phải hệ thống thưởng thì... Con tưởng hạt dưa hấu chứ. Nhân sâm đã gieo rồi, nhưng không gian rộng thế. Để trồng không tận dụng thì phí. Nên Trần Tiểu Quân định lúc nào rảnh sẽ ghé tiệm thuốc, mua vài hạt giống dược liệu quý, mang về trồng. Bác sĩ, đây là chồng tôi.
Sáng nay dậy bị tiêu chảy suốt. Không biết có phải ăn hỏng bụng không? Bác sĩ xem giúp tôi. Đừng lo, không phải bệnh nặng. Chỉ là viêm dạ dày ruột thường thôi. Lát tôi châm cứu cho chồng chị. Kết hợp nghỉ ngơi một thời gian là ổn. Trần Tiểu Quân chọn huyệt túc tam lý, kết hợp huyệt thiên thụ và thượng cự hư để châm cứu. Dùng thuật châm trận tăng hiệu quả. Những huyệt này giúp kiện tỳ vị, điều hòa chức năng dạ dày, giảm đau bụng do viêm dạ dày ruột và các triệu chứng chướng bụng. Chồng chị ổn rồi. Về nhà nghỉ ngơi nhiều. Chúc mừng ký chủ chữa khỏi một bệnh nhân. Thưởng 1 phần hạt giống nghệ tây, hạt giống địa hoàng 3 nhân dân tệ, 5 cân thịt dê. He, chữa xong là thưởng ngay. Hệ thống hiệu quả ghê. Bác sĩ Trần, anh đến sớm thế. Hôm nay dậy sớm, nên đến sớm chút. Bác sĩ Tôn, chiều nay tôi muốn đi mua ít thuốc đông y. Không thì quầy thuốc đông của mình chỉ để trưng. Được, nhưng kinh phí có hạn. Anh chỉ được mua trong 200 đồng thôi. Tiếp nối tập trước, Trần Tiểu Quân với bác sĩ Tôn nói về việc ra ngoài mua dược liệu. Chưa ăn ở căng tin, Trần Tiểu Quân gặp Lưu Tú Ba và Lý Đại Ngư. Họ ngạc nhiên vì Trần Tiểu Quân từ thợ sửa máy thành bác sĩ. Trò chuyện một lúc, biết nhà máy dệt trên trấn đang tuyển nữ công nhân. Nhưng con nhà thường dân, cơ hội dự tuyển cũng khó mà có. Ăn cơm xong, mọi người ai về chỗ nấy. Bác sĩ Tôn, thảo nào chị không ăn ở căng tin. Hóa ra có người mang cơm chưa yêu thương đến. Là chồng tôi mang đến cho tôi. Ghen tị không? Có muốn tôi giới thiệu ai đó cho anh không? Vừa xinh đẹp, lại nấu ăn ngon. Đến lúc đó anh cũng được hưởng đãi ngộ như tôi. Tiếp đó, Trần Tiểu Quân và Tôn Thiến bàn về việc mua thuốc đông y và được phòng tài vụ phê duyệt cùng thư giới thiệu. Trần Tiểu Quân đạp xe đến tiệm Dược Vương Đường ở trung tâm trấn. Đây là một tiệm thuốc lâu đời, có tiếng tăm tốt. Chào anh cần mua gì? Anh muốn lấy thuốc gì? Tôi là bác sĩ của phòng y tế xưởng nông cơ. Tôi đến mua thuốc đông y. Đây là thư giới thiệu của tôi. Người đàn ông trung niên xem kỹ thư giới thiệu, xác nhận không có vấn đề, rồi bắt đầu chuẩn bị dược liệu cho Trần Tiểu Quân. Dược liệu được đóng gói xong. Dược liệu đóng gói hoàn tất. Tổng chi phí là 196 đồng 6 hào. Thanh toán xong xuôi, Trần Tiểu Quân hỏi xem có bán hạt giống dược liệu quý hiếm không. Có thì có, nhưng loại hạt giống không nhiều. Chỉ có nhân sâm, nghệ tây, còn lại là mấy loại dược liệu thường. Vậy cho tôi 10 hạt nhân sâm nhé. Bao nhiêu tiền? Cứ lấy 1 đồng cho có lệ đi. Nhưng tôi nói trước, nhân sâm khó trồng lắm. Nhân sâm thích môi trường lạnh và ẩm. Thích hợp mọc ở sườn núi râm mát, lớp mùn dày, hoặc trong khe rừng ít nắng. Đến lúc không trồng được thì đừng trách tôi. Được, tôi biết rồi. Không trồng được tôi không trách anh. Thực ra anh rất tự tin với vườn linh dược. Tin rằng bất kỳ dược liệu nào cũng có thể phát triển tốt ở đó. Đạp xe về xưởng nông cơ, đột nhiên bị 2 người đeo băng đỏ chặn lại. Có chuyện gì sao? Trên yên sau xe đạp của anh là gì vậy? Đó là thuốc đông y tôi vừa mua. Trần Tiểu Quân bất đắc dĩ. Sau một hồi kiểm tra, 2 người đeo băng đỏ xác nhận không vấn đề. Trần Tiểu Quân đưa thư giới thiệu mới được cho đi. Tuy nhiên, vừa qua một khúc cua, Trần Tiểu Quân thấy một người khác đạp xe, cũng buộc túi vải sau xe. Mê mơn, anh nhận ra mình có thể bị nhầm lẫn. 2 người đeo băng đỏ kia thực ra đang đuổi theo người này. Anh em, sao anh thoát được 2 tay băng đỏ đó? Mà họ lại thả anh ra. Họ thả anh thật à? Anh nhầm người rồi.
Tôi không phải người của các anh. Xin lỗi, nhầm người rồi. Nhầm người thật. Qua trò chuyện, Trần Tiểu Quân biết được người này tên Cường Tử, vì cuộc sống khó khăn mới phải đi bán hàng rong, làm mấy việc buôn bán không hợp pháp. Lợn được lợn cái, cừu được cừu cái, anh kiếm được không? To nhỏ gì cũng được, giá cả không thành vấn đề. Lợn được lợn cái thì chỗ tôi có một cặp, nhưng đều là lợn con. Con cừu thì chỗ tôi tạm thời chưa có. Dẫn tôi đi xem thử nhé. Nếu không mang bệnh thì tôi mua. Không vấn đề. Nhưng trước khi đi, tôi phải xác minh danh tính anh. Dù sao chỗ đó với chúng tôi rất quan trọng. Cẩn thận một chút luôn là tốt. Để chứng minh danh tính, Trần Tiểu Quân lại đưa thư giới thiệu và giới thiệu ngắn gọn mình là bác sĩ của xưởng nông cơ. Cường Tử xem thư giới thiệu, tin tưởng Trần Tiểu Quân và quyết định dẫn anh đi xem lợn con. Hai người đạp xe khoảng hơn 20 phút. Trên đường đi qua nhiều ngõ ngách, Cường Tử cố ý đi vòng nhiều đoạn để đảm bảo an toàn cho địa điểm. Chưa tới sao? Đường này sao như mê cung vậy? Cảm giác như đang quay vòng vòng. Phía trước là tới rồi. Không phải tôi cố ý bắt anh đi vòng. Chủ yếu là đường thật sự nhiều ngõ lắm. Hai con lợn con này tôi lấy. Anh ra giá đi. Mỗi con lợn con giá 25 đồng. Tổng cộng 50 đồng. Giá thịt lợn trên chợ đã lên tới 1 đồng 5 hào một cân. Mấy con lợn con này nặng chừng 10 cân. 25 đồng một con là đắt. Anh cũng nói rồi, thịt lợn chợ giá 1 đồng 5 hào một cân. Lợn con nặng tối đa 10 cân. Con phải trừ xương các kiểu. Được 5 cân thịt là cùng. Nên tôi thấy 15 đồng một con là hợp lý. 15 đồng một con thì không được. Tôi nhận từ người khác. Đã hơn 15 đồng một con rồi. Thấp nhất 22 đồng, không thì tôi lỗ. Thôi được, tôi thêm chút. 18 đồng một con. Anh cũng biết nuôi thêm. Một ngày là thêm một ngày tốn tiền lương thực. Mà giờ ít người mua con giống. Biết đâu cặp lợn con này phải để ở chỗ anh bao lâu. Chi bằng hôm nay bán luôn. Bạn tôi là thợ săn, có một lô thú rừng, có thể bán rẻ hơn giá chợ một chút. Không dưới 50 cân. Thế nào, anh nghĩ sao? Trần Tiểu Quân nhận ra mức thấp nhất của Cường Tử có thể thấp hơn anh ta nói, nên đề xuất một phương án trung gian. Anh em, anh đúng là đâm một nhát vào tim Cường Tử tôi. Ngay tim luôn đấy. Thôi, coi như kết bạn với anh. Nhiều bạn thì nhiều đường. Sau này có chuyện tốt nhớ nghĩ đến Cường Tử tôi nhé. Haha, chắc chắn rồi. Thú rừng giá chợ 1 đồng một cân. Tôi bán anh 8 hàng một cân. Thế nào, đủ nghĩa khí chưa? Hai bên thỏa thuận giá xong, Trần Tiểu Quân trả 36 đồng cho Cường Tử và buộc hai con lợn con lên yên sau xe đạp. Sau đó, ở một góc không người, anh dùng khả năng đặc biệt cất lợn con đi. Xử lý xong mọi việc, Trần Tiểu Quân đạp xe về phòng y tế xưởng nông cơ, hoàn thành chuyến mua sắm lần này. Tiểu Trần, đợi chút. Tôi nhờ cậu giúp kê ít thuốc bổ cơ thể. Quan sát trưởng một chút. Thấy thận khí của ông ấy hơi yếu. Tinh thần cũng có phần mệt mỏi. Trưởng không muốn sống nữa sao? Gần 50 tuổi rồi. Sao còn cố sức vậy? Nếu là vấn đề kia thì chọn thuốc nào? Vấn đề kia thì chọn lục vị cường thận hoàn. Dùng liên tục 1 tuần. Đảm bảo ông hồi phục như tuổi 35. Dùng liên tục 1 tháng. Tuổi 30 không thành vấn đề, dùng cả năm. Trai 20 cũng chưa chắc là đối thủ của ông. Ở bên này nhé. Cho tôi đặt lượng cho cả năm. Trường, tuy uống thuốc với tôi dễ thôi, nhưng không nguyên liệu thì tôi cũng bó tay. Không có dược liệu thì tôi chỉ biết ngồi nhìn. Ông cũng biết phòng y tế chúng tôi, quầy thuốc đông chỉ để trưng thôi. Nhiều dược liệu quý không có. Nên giờ tôi cũng bất lực. Chẳng phải chỉ là dược liệu sao?
Lát tôi phê cho cậu phiếu 500 đồng. Cứ nói là trợ cấp mua thuốc bổ cho cán bộ nhà máy. Tiền cậu tự quản lý. Đến lúc đó cậu lo liệu là được. Làm xong việc này, lợi ích không thiếu. Tiền này kiếm dễ quá nhỉ. Nhưng thuốc của mình là thần dược. Bán 1 đồng 1 viên cũng không đắt. 300 đồng cho trưởng cả năm. Là trưởng lời to. Trưởng yên tâm. Đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Trưởng nở nụ cười. Rồi dẫn anh đến văn phòng trưởng. Phê một phiếu mua sắm 500 đồng. Và đưa anh một phiếu xe đạp. Cười rồi rời văn phòng trưởng. Tiếp nối tập trước. Trưởng nhờ Trần Tiểu Quân làm thuốc bổ cơ thể. Và đưa cho Trần Tiểu Quân 500 đồng. Cùng một phiếu xe đạp. Chị Dính, chị Nghiễn. Hai em giúp anh một việc. Giúp anh nghiền địa hoàng, Sơn Dược, Sơn Trúc Ngư, Trách Tả, Phục Linh và Đan Bì, 6 vị này thành bột. Xong việc anh cho mỗi em 2 đồng. Làm tiền vất vả. Được thôi, bác sĩ Trần. Bác sĩ, xem giúp tôi với. Hôm nay cổ tôi vừa vừa căng. Khó chịu quá. Bỏ tay xuống trước. Để tôi kiểm tra cho anh. Chỗ này đau và lắm. Anh bị bệnh cổ gáy kiểu đốt sống cổ. Nhưng may là chưa nặng. Chỉ cần xoa bóp là giảm được nhiều. Thật sao? Vậy xoa bóp giúp tôi đi. Xưởng của anh, chắc nhiều người bị bệnh này lắm nhỉ? Đúng vậy, gần như ai cũng bị. Chắc liên quan đến việc thường cúi đầu làm việc. Xoa bóp xong, tôi dạy anh một bài tập đầu. Làm 2 lần mỗi ngày. Cơ bản sẽ giảm áp lực cổ rất nhiều. Đến lúc đó cổ sẽ không khó chịu nữa. Chiều nay liên tục chữa cho mấy đợt bệnh nhân. Tổng cộng nhận 22 phần thưởng. Thu được 132 gam đông trùng hạ thảo, 68 nhân dân tệ. Và một đống hoa quả. Có cả thảy 12 loại trái cây. Nhiều nhất là táo. 10 cân táo, 5 cân chuối, 2 cân dâu tây. Còn lại mỗi loại 1-2 của thôi. Đúng là đại thu hoạch. Xem ra sau này phải khám bệnh nhiều hơn. Chỉ một buổi chiều đã bằng 2 tháng lương. Khi đến cổng nhà, Trần Tiểu Quân từ không gian chứa đồ lấy ra 2 quả táo tươi và 1 quả dưa hấu to. Tiểu muội, lại xem anh hai mang đồ ngon gì về nào. Thơm quá, táo to. Táo to thật luôn. Táo ngon thế này ở đâu ra vậy? Mẹ, đây là trên đường về. Con sửa xe tải giúp người ta. Họ tặng con đây. Nhiều táo thế. Con cả 1 quả dưa hấu to. Người ta hào phóng thật. Để dành lúc anh cả cưới rồi ăn nhé. Mẹ cũng phải để bọn con nếm thử chứ. Dưa hấu thì ăn hôm nay đi. Để lâu mất tươi ngon. Tiểu Kim, mai con rảnh thì qua nhà cô hai. Nói với cô về việc anh con cưới. Thuận tiện bảo cô và chú hai đến nhà sớm một ngày giúp đỡ. Dạ, bố. Thế cô cả và cô út không cần mời sao? Bố con có 3 chị em gái. Trong đó cô cả và cô út lấy chồng xa. Một người gả ra ngoài tỉnh, cách thôn Thái Từ hơn 300 cây số, ở một nơi gọi là thôn Mào Tháp. Chú cả là lính. Nghe nói chức vụ không nhỏ. Còn cô út cũng tương tự. Tuy trong tỉnh, nhưng cách thôn Thái Từ cũng hơn 200 cây số. Chú út làm công nhân nhà máy thép. Nhưng nhà chú cũng đông người. Cuộc sống chỉ đủ ăn. 3 nhà từ lúc cưới đến giờ chưa gặp lại. Chỉ liên lạc qua thư. Còn cô hai thì gả gần, cách thôn Thái Từ hơn 20 cây số. Gả cho một nông dân thật thà. Sinh 2 trai, 3 gái. Cuộc sống không quá khá nhưng cũng chẳng dư giả. Mỗi dịp lễ lớn, 2 nhà đều qua lại. Cho nên, trong đầu Trần Tiểu Quân cũng có chút ký ức. Vậy lát nữa, con út
con viết thư báo họ nhé. Đến hay không tùy họ. Anh hai, của táo to của anh cho em một của được không? Xin anh đấy. Anh hết rồi. Đều ở chỗ mẹ. Em chẳng phải không thấy sao? Sao vậy? Muốn ăn thì mai anh bảo mẹ cắt một quả. Mọi người chia nhau ăn. Không phải em ăn. Em muốn tặng người ta. Tặng ai? Tặng ai? Tặng thầy giáo hả? Không ngờ em cũng biết kính thầy nhỉ. Được, mai anh lên trấn xem. Có thì mang về cho em. Sáng hôm sau. Mẹ, sao vậy? Tiểu Quân, Tiểu Kiệt đến tìm con. Đang ở ngoài sân. Bảo có chuyện muốn gặp con. Tiểu Quân, nghe nói anh bị thương. Tôi không đến thăm. Anh không giận tôi chứ? Tôi không giận anh. Chân mọc trên người anh. Đến hay không là việc của anh. Còn chuyện gì không? Không thì tôi đi làm đây. Tiểu Quân, thật sự không phải tôi không đến. Là có người không cho chúng tôi đến. Lần này tôi thay người mang lời nhắn cho anh. Ai thì anh không cần hỏi. Chỉ là người đó nhờ tôi nhắn anh. Nguyên văn là đã nhặt được mạng thì sống cho tốt. Đừng đi những người không nên. Lần sau nữa anh sẽ không may mắn như vậy đâu. Đầu óc Trần Tiểu Quân như có sấm chớp. Mạng sống suýt mất. Không phải tai nạn, mà là mưu sát. Lần sau nữa anh sẽ không may mắn như vậy. Câu này cứ lặp lại trong đầu anh. Quay về anh. Xác định câu này là cô gái áo trắng nói với anh. Đợi tôi. Đợi tôi. Chỉ không biết bao giờ cô ta sẽ quay lại tìm anh. Thật ra trong lòng Trần Tiểu Quân hy vọng cô gái áo trắng đừng đến. Dù sao anh không phải nguyên chủ, cũng chẳng có ký ức gì về cô ta. Cô gái áo trắng này chắc chắn không đơn giản. Không thì nguyên chủ đã không chết bất ngờ. Trần Tiểu Quân rất hài lòng với cuộc sống hiện tại. Không muốn lại dính vào rắc rối không cần thiết. Rắc rối này có thể chết người. Nếu không tránh được thì đánh binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. May mà mình còn hệ thống. Không phải không có cơ hội phá cục. Từ hôm nay anh phải dùng khả năng hệ thống cho mở rộng quan hệ của mình. Chỉ cần có chút địa vị thì sau này ai muốn động đến anh cũng phải cân nhắc một chút. Tiếp nối tập trước, Trần Tiểu Quân từ Tiểu Kiệt biết được cái chết của nguyên chủ không phải tai nạn, mà là mưu sát. Tiếp theo phải tự mở rộng quan hệ mới có vốn để chống lại. Bác sĩ Tôn, lát nữa tôi ra ngoài một chuyến, mua ít thuốc đông y quý. Việc này trưởng. Sáng nay chắc không có thời gian khám bệnh ở phòng y tế. Được, anh đi đi. Nhớ sớm đi sớm về. Trần Tiểu Quân đến Dược Vương Đường mua thuốc đông y trước, rồi qua chợ đen mua bột mì, cuối cùng đến chỗ Cường Tử. Anh em, anh đến sớm nhỉ? Mấy thứ này giao dịch sớm thì yên tâm sớm. Được đấy anh em. Con kiếm được một con hoáng và một con thỏ rừng. Tổng cộng 52,5 cân. Tạ em hàng 1 cân thì là 42 đồng. Tốt, vậy 42 đồng. Giúp tôi để ý cừu đực cừu cái hoặc bò đực. Bò cái, to nhỏ không sao. Tìm được thì đến phòng y tế xưởng nông cơ tìm tôi. Giá cả sẽ không để anh thiệt. Yên tâm, tôi sẽ thông báo xuống. Có tin tôi sẽ báo anh ngay lập tức. Cô hai, cô lại mang thai nữa à? Chẳng còn cách nào, đã có thì đâu thể bỏ đi được. Chuyện tàn nhẫn như vậy, cô hai của cháu làm không nổi đâu. Thôi được, đã thế này rồi. Cháu là tiểu bối, cũng không tiện nói gì. Tiểu Quân, cháu từ bao giờ đạp xe được thế? Cô hai, cháu giờ làm ở xưởng nông cơ trên trấn. Có lương hẳn hoi. Mấy thứ này nhà cô giữ lại mà ăn, để bồi bổ cơ thể. Đừng mang ra ăn chung với mọi người. Anh cả nhà cháu 6 ngày nữa cưới. Đến lúc đó cô với chú hai qua sớm một ngày nhé. Cháu chỉ là người truyền lời.
Có gì thắc mắc? Cô hay hỏi bố mẹ cháu với anh cả. Đây đều là họ bàn với nhau. Cô hai, cháu còn phải về đi làm. Sau này có dịp cháu sẽ lại thăm cô chú. Bác sĩ Trần, anh đang làm thuốc viên à? Ừ, đây là trưởng nhờ tôi làm. Dành cho các lãnh đạo cao cấp. Thưởng vì ngày đêm vất vả. Thế cho tôi xin vài viên được không? Bố chồng tôi gần đây tinh thần không tốt. Đang định tìm gì đó bồi bổ cho ông. Được thôi, nhưng thuốc này không dùng nhiều được. Một ngày một viên. Nếu để bồi bổ cơ thể. 1 tiếng trước và sau khi uống tuyệt đối không được uống rượu. Lát tôi cho anh lượng dùng 1 tháng. Dùng hết thì tìm tôi lấy thêm. Mẹ, hôm nay làm cho con một bát thịt kho tàu đi. Ngày nào cũng ăn thú rừng chán lắm rồi. Thịt lợn. Ở đâu ra vậy? Mẹ yên tâm ăn đi. Đây là người ta tặng con. Con trai mẹ giờ là bác sĩ xưởng nông cơ rồi. Chữa bệnh cho người ta ai cũng khỏi. Con thành bác sĩ rồi à? Không phải nói nhảm đấy chứ. Đó là nhờ quyển sách bát tự kia. Có chuyện này sao? Sao mẹ chẳng nhớ gì hết? Nhưng quyển sách còn nói. Bìa màu vàng thì mẹ nhớ. Đúng đúng, chính quyển đó. Đó là chân kinh sư phụ truyền cho con. Không có quyển sách đó, con cũng chẳng làm bác sĩ được. Thế thì tốt quá. Nhưng cái nghề thợ sửa xe của con, thi đậu vất vả lắm. Mất rồi sao được. Thật đáng tiếc, mẹ đừng lo. Mai con nghỉ. Mốt con hỏi trưởng. Xem có thể để anh cả thay, làm học việc cho con không. Như vậy, nhà mình lại có thêm người ăn lương nhà nước. Dù lương học việc không cao bằng thợ sửa, nhưng vẫn hơn đào đất ngoài đồng. Đứng lại, nhà máy gốm là sân nhà anh à? Muốn vào là vào sao nổi. Chú ơi, cho đến đặt gốm theo đơn nhà máy chú. Đơn hàng nhà máy gốm giờ đã xếp kín nửa năm sau rồi. Anh qua vài tháng nữa hẵng đến. Đứng lại, nhà máy gốm là sân nhà anh à? Muốn vào là vào sao nổi. Chú ơi, cho đến đặt làm gốm theo đơn nhà máy chú. Đơn hàng nhà máy gốm giờ đã xếp kín nửa năm sau rồi. Anh qua vài tháng nữa hẵng đến. Nếu anh cần gấp, có thể tìm mấy xưởng nhỏ. Xưởng nhỏ? Mấy xưởng nhỏ đó chẳng phải ngừng hết rồi sao? Nhà nước cấm đầu cơ trục lợi mà. Vậy mà vẫn có người liều mình làm. Chú ơi, chú chỉ giúp cháu với. Địa chỉ đây. Đến đó cứ nói là lão Hoàng giới thiệu. Sẽ có người dẫn anh đi. Là lão Hoàng giới thiệu tôi đến. Nói đi, anh muốn làm kiểu gì? Số lượng bao nhiêu? Ít quá bọn tôi không làm đâu. Đây là mẫu tôi muốn. Kích thước 1. Số lượng tạm thời 1000 cái. Các anh tính phí thế nào? Món này làm hơi khó một chút. Giá thì 1 hào 1 cái. 1 hào 1 cái. Giá này hơi cao rồi. Một cái bát cũng chỉ vài phân thôi. Cái này nhỏ xíu. Cứ 1 hào đi, cho giá thật nhé. Vì nếu lần này hài lòng, lần sau tôi còn tìm anh. Được, giảm còn 9 phân 1 cái. Giá thấp nhất rồi. Thấp hơn nữa không làm được, được thôi. Chỉ em phân thì 9 phân. Khi nào lấy hàng được? Có cần đặt cọc không? Vì số lượng anh đặt hơi nhiều. 3 ngày sau đến lấy. Tiền thì trả trước 1/2. Lấy hàng thì trả nốt nửa còn lại. Tiểu Quân, anh cả. Anh cả, ngày cưới anh mượn xe đạp em đi đón dâu được không? Được chứ, sao không được? Anh hỏi lúc nào em cũng cho anh mượn. Mấy hôm nay ta làm về, anh cứ lấy ra tập đi. Kẻo đến lúc lại ngã. Bác sĩ Trần, có chuyện muốn nói với anh. Bố chồng tôi dùng thuốc của anh. Thấy khá tốt. Muốn mời anh đến nhà ăn bữa cơm. Ăn cơm thì thôi. Đều là người nhà cả. Không cần khách sáo vậy. Anh cứ đi đi. Bố chồng tôi ra lệnh chết cho tôi rồi. Nhất định phải mời được anh. Anh không nỡ từ chối tôi chứ. Thôi được, nhưng gần đây tôi bận. Anh cả tôi sắp cưới. Nhà có nhiều việc phải giúp. Đợi anh cả cưới xong, tôi nhất định theo anh đi một chuyến, thăm bố chồng anh. Thuốc này dùng thế nào?
Nếu để dưỡng cơ thể, một ngày một viên, nửa tiếng trước và sau khi uống không được uống rượu. Nếu dùng làm thuốc kích thích, uống với rượu trắng 10 phút trước khi bắt đầu. Tiểu Trần này, y thuật của cậu đúng là giỏi thật. Cậu cần gì cứ nói với trường tôi. Cái gì đáp ứng được tôi sẽ đáp ứng. Trường, tôi không yêu cầu gì nhiều. Chỉ muốn hỏi, chỗ thợ sửa xe của tôi còn không? Dù sao đó cũng là tôi thi đậu vất vả lắm. Nếu mất đi như vậy, trong lòng khó chịu lắm. Nhưng để cậu làm hai việc cùng lúc thì không ổn. Vì chưa có tiền lệ. Tôi thấy thế này đi. Đổi chỗ thợ sửa xe của cậu thành chỗ học việc. Nhà cậu có ai phù hợp, đều có thể vào xưởng nông cơ làm. Đợi tay nghề đủ thì chuyển chính thức. Cậu thấy sao? Được thì cứ theo lời trưởng làm. Bố mẹ, con xin được một suất học việc. Con định để anh cả đi. Bố mẹ thấy thế nào? Mình sắp thành công nhân vẻ vang rồi sao? Công nhân sao nổi? Tiểu Tuệ biết chắc sẽ mừng cho anh lắm. Anh cả, anh nghĩ sao? Anh sẽ cố gắng học. Cảm ơn em hai. Anh hai, em cũng muốn đi làm ở nhà máy. Em chen vào làm gì? Em tưởng việc dễ tìm lắm à. Làng mình bao nhiêu người? Cũng chỉ có anh cả. Với anh hai được ăn lương nhà nước. Đừng khóc, đợi có cơ hội. Anh hai chắc chắn tìm việc tốt cho em. Nhưng em phải ngoan. Dạ, cảm ơn anh hai. Em chắc chắn ngoan. Thời gian trôi nhanh thật. Trước mắt đã qua 4 ngày. Lại đến ngày mô phỏng. Trước mặt có 3 lựa chọn. Mời tố chưa chọn một nghề để bắt đầu mô phỏng. Thợ sửa xe, thợ mộc. Múa lân. Là kiểu múa lân đánh 10 người một lúc đó hả? Ai mà không có giấc mơ võ hiệp chứ? Tôi chọn múa lân. Bắt đầu mô phỏng. Cơ thể Trần Tiểu Quân lập tức tràn đầy năng lượng. Một cơn đau nhói lan khắp người. Cứ như toàn thân được nuôi dưỡng bởi sức mạnh lạ kỳ. Mồ hôi từng giọt chảy xuống từ cơ thể. Mọi người tưởng lần mô phỏng này cũng như mấy lần trước. Chỉ kéo dài vài giây là xong. Cũng không biết qua bao lâu, Trần Tiểu Quân đau đến ngất xỉu. Khi tỉnh lại lần nữa, cả người ấm áp dễ chịu. Sức lực dồi dào không dùng hết. Dù cơ thể vẫn như cũ, nhưng Trần Tiểu Quân cảm thấy mình không còn là mình trước kia nữa. Tôi muốn đánh 10 người. Con muốn đánh cái gì? Con không dậy đi. Hôm nay là ngày cưới anh cả con đấy. Đừng để mẹ mất mặt nhé. Hôm nay anh cả cưới. Lại đâu phải con cưới. Có gì mà mất mặt chứ? Con không thể giúp tiếp khách được à? Dậy mau, lát nữa anh cả đi đón dâu. Con đi cùng luôn. Anh cả con vụng miệng. Con hỗ trợ thêm cho anh. Cô hai, hôm nay cô chú đến sớm quá. Hôm nay là ngày cưới anh cả cháu. Cô với chú hai chắc chắn phải qua giúp chứ. Chẳng bao lâu, đội đón dâu lên đường. Anh cả, hôm nay anh đẹp trai quá. Sau này em cưới chắc còn đẹp hơn. Hi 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 hi. Các bác các thím thương tình. Cưới một lần không dễ. Đừng làm khó tụi nhỏ. Chút phong bì này coi như kình biếu các bậc trưởng bối. Muốn cưới Tiểu Tuệ nhà chúng tôi, phải để chúng tôi thử thách cậu trước. Vượt qua rồi thì cậu giúp Tiểu Tuệ nhà tôi đi. Vậy chị gái này thử thách thế nào? Chị cứ vạch đường đi. Ăn hết bát mì này là cậu qua. Thử thách gì thế này? Không đúng lắm. Đây thực sự là mì sao nổi. Sao chua thế? Ăn đi, chua mấy cũng phải ăn.
Không ăn thì họ không cho vào cửa đâu. Bọn tôi có 3 người. Các cậu phải làm 3 thử thách mới tính là qua. Thứ hai là thử sức chịu đựng. Nín thở trong chậu nước 2 phút là qua. Em hai, cái này anh nhờ em giúp. Nín thở 10 phút cũng là chuyện nhỏ. Thử thách thứ 3 kiểm tra sự tập trung của chú rể. Viết liên tục từ 1 đến 500. Không được sửa chữa giữa chừng. Không được sai sót. Anh cả, lên đi. Từ từ viết, đừng vội. Anh tin em làm được. Tưởng là thử thách thứ 3 dễ lắm. Ai ngờ phải làm lại tận 8 lần. Trần Minh Quân mới miễn cưỡng xong. Cuối cùng cũng thuận lợi vào phòng Vương Như Tệ. Nhìn trong phòng, cô dâu mặc đồ đỏ, đánh mã hồng, xinh đẹp không gì sánh bằng. Nỗi bực tức vừa bị chôn vùi ngoài cửa của Trần Minh Quân tan biến hết. Chào anh, tôi là Vương Giai Kỳ, là em họ xa của chị họ Lô Hội. Chào cô, tôi là Trần Tiểu Quân, em trai ruột của chú rể. Sau đó hai người không nói gì nhiều, chỉ lặng lẽ ăn cơm, nói chuyện qua loa vài câu. Ăn gần xong, anh cả Trần Minh Quân bảo Trần Tiểu Quân, bọn anh phải đi rồi. Sao vẫn chưa về? Giờ lành sắp đến rồi. Chắc sắp về rồi. Dù sao Tiểu Quân cũng đi cùng. Sẽ không có vấn đề gì đâu. Yên tâm đi, liệu có bị chuyện gì làm chậm trễ không? Còn không nói. Câu 2 của Trần Tiểu Quân đoán đúng thật. Đội đón dâu của Trần Minh Quân quả nhiên bị chặn đường. Chúc mừng, chúc mừng. Ngày đại hỷ. Mấy anh em bọn tôi đến xin chút tiền mừng. Cho tùy tiện 10 đồng. Bọn tôi để các anh đi. Mấy tên này bình thường lêu lổng, chuyên nhắm vào đội đón dâu để kiếm trác. Nhiều người nghĩ ngày vui thêm chuyện chẳng hay, không bằng bớt chuyện, đưa tiền gấp đôi. Vốn chỉ 2-3 đồng là xong. Đưa rồi thì thôi. Nhưng lần này tên đầu sỏ du côn thấy Trần Minh Quân đạp xe đón dâu, lại mở miệng đòi tận 10 đồng. Quá đáng quá rồi. Tiền này nhất quyết không đưa, hùng dự sao nổi. Anh đừng lo, để em giải quyết. Trần Tiểu Quân vốn không muốn gây chuyện. Dù sao hôm nay là ngày cưới anh cả. Đổ máu thì không tốt. 2-3 đồng đưa là xong. Nhưng giờ thành 10 đồng. Anh không chịu nổi. Sau một trận đánh nhanh gọn, tất cả đám du côn nằm la liệt dưới đất. Đinh, chúc mừng. Dùng võ thuật bảo vệ tài sản gia đình không tổn thất. Thưởng một máy thu âm, 1 đồng hồ đeo tay, 2 cặp pin. Đi thôi, rác rưởi dọn sạch rồi. Trễ giờ lành thì không hay. Thằng nhóc thứ hai nhà họ Trần từ bao giờ đánh giỏi vậy? Về đến thôn Thái Tư, nhiệm vụ của Trần Tiểu Quân cũng gần xong. Tối hôm đó, Trần Minh Quân được đưa vào động phòng. Trường, đây là anh ruột tôi. Tôi định đề xuất học việc cho anh ấy. Ông giúp tôi sắp xếp nhé. Không vấn đề gì. Xưởng nông cơ chúng tôi có 2 bộ phận cần học việc. Một là xưởng lắp ráp sản xuất, 2 là xưởng sửa chữa. Cậu chọn đi. Trường, chọn xưởng sửa chữa đi. Ở đó toàn người quen. Họ sẽ chăm sóc anh tôi tốt. Bác sĩ Tôn, cứu mạng với. Không có vết thương ngoài. Người vẫn hôn mê. Nhịp tim cũng bình thường. Đây là bệnh gì vậy? Tiểu Thiến, bệnh nhân thế nào? Bác sĩ Trần, anh qua xem người này rốt cuộc bị sao? Do cảm xúc quá kích động dẫn đến khí nghịch công tâm. Bệnh nhân chắc bị cao huyết áp nặng. Cảm xúc kích động làm huyết áp tăng. Xung kích não dẫn đến hôn mê.
Nếu kéo dài thêm, rất có thể xuất hiện triệu chứng xuất huyết não. Nặng nhất là gây chết não. Nghiêm trọng vậy sao? Không kịp nữa rồi. Bệnh viện gần nhất cách đây ít nhất cũng 20 phút. Mà giờ bệnh nhân đã có dấu hiệu huyết áp tăng cao. Nếu di chuyển lung tung, chắc chưa đến bệnh viện đã chết giữa đường. Con cứu được không? Dù chỉ một chút hy vọng cũng phải cứu cho tôi. Có chuyện gì tôi chịu trách nhiệm. Chữa khỏi thì không thiếu phần thưởng cho anh. Được. Đã nói vậy thì tôi bắt tay vào. Trần Tiểu Quân thi triển tam cửu hồi hồn châm pháp. Châm cứu xong, Trần Tiểu Quân không dừng lại nghỉ, mà tiếp tục nhẹ nhàng xoa bóp và điều khí. Chẳng bao lâu, bệnh nhân từ từ tỉnh lại. Còn Trần Tiểu Quân vì tiêu hao sức lực quá nhiều, đã về phòng làm việc nghỉ trước một bước. Tôi bị sao vậy, đại lãnh đạo? Ông cuối cùng cũng tỉnh. Vừa nãy làm tôi sợ chết khiếp. Ai chữa cho tôi vậy? Là bác sĩ Trần của phòng y tế chúng tôi. Y thuật của anh ấy là giỏi nhất tôi từng thấy. Đặc biệt là chế thuốc viên, tuyệt vời. Thôi khỏi, nhà tôi đầy thuốc bổ rồi. Ăn mấy thứ này ngày nào tôi cũng phải nuốt cả đống. Bác sĩ Trần đâu? Dẫn tôi đi cảm ơn ơn cứu mạng của anh ấy. Bác sĩ Trần, vị này là đại lãnh đạo. Đại lãnh đạo muốn đến cảm ơn anh. Chào đại lãnh đạo. Cứu người chữa bệnh là thiên chức của bác sĩ. Cảm ơn thì khách sáo quá. Cơ thể ông giờ không sao rồi. Bình thường chú ý kiểm soát cảm xúc. Đừng quá kích động là sẽ không tái phát. Cảm ơn anh, bác sĩ Trần. Đúng là người không thể nhìn bề ngoài. Nước biển chẳng thể đo bằng đấu. Tôi cứ tưởng người y thuật cao siêu như vậy chắc phải là một bác sĩ già. Không ngờ anh còn trẻ thế. Hi hi. Tôi chỉ may mắn chữa khỏi bệnh cho ông thôi. Trên đời không có chuyện may mắn. Sở hữu y thuật vượt xa người thường. Đổi lại là người khác chắc đã kiêu ngạo lắm rồi. Anh lại giữ được tâm ban đầu. Chàng trai, anh rất tuyệt. Tiếp nối tập trước, Trần Tiểu Quân dùng châm cứu tam cửu hồi hồn. Cứu sống. Đại lãnh đạo cấp cao. Đại lãnh đạo, tôi thấy ông không được khỏe lắm. Tôi có viên cường thân lục vị, mỗi ngày một viên. Đảm bảo ông làm việc cả ngày vẫn tràn đầy năng lượng. Nhưng khi dùng viên cường thân, nửa tiếng trước sau không được uống rượu. Hi hi, lại là viên cường thân. Đã là anh giới thiệu thì tôi mang về thử xem. Thôi, cũng muộn rồi. Tôi phải đi đây. Lần sau lại tìm anh trò chuyện. Anh dạy tôi y học Trung Quốc được không? Tôi muốn học, được chứ? Được, nhưng đã bắn tên thì không quay đầu. Đã bắt đầu học thì không được bỏ giữa chừng. Và tôi phải nói với anh, học y học Trung Quốc là quá trình chậm rãi và khô khan. Anh phải chuẩn bị tinh thần. Bác sĩ Trần, anh yên tâm. Tôi nhất định học tử tế. Tuyệt đối không bỏ dở. Quyển thang đầu ca này tôi tự chép. Anh học thuộc nó đi. Rảnh thì chép lại. Như vậy dễ nhớ và hiểu hơn. Đợi thuộc rồi tôi sẽ giao nhiệm vụ khác. Được, cảm ơn bác sĩ Trần. Được, sư phụ, đang định tìm các anh đây. Tiểu Quân, con đưa mấy thứ này làm gì? Là sư phụ của con. Mời các con vài bữa cơm thì có gì đâu. Cất đi, Trần Tiểu Quân ngại không chịu nổi. Dù sao cũng chẳng bao tiền, thôi thì cất đi. Cùng lắm sau này lúc khó khăn lương thực.
Con gửi thêm đồ ăn cho sư phụ rẻ tiền này. Lâm Tĩnh, sao cô khóc vậy? Không sao, bác sĩ Trần. Tôi chỉ vô tình để cát bay vào mắt thôi. Còn nói dối, tôi thấy hết rồi. Nói đi, chuyện gì? Biết đâu tôi giúp được. Hai người sao thế này? Anh bắt nạt Tiểu Dĩnh à? Chuyện là thế này. Thế bác sĩ Trần, anh ra ngoài trước. Tôi nói chuyện riêng với Tiểu Dĩnh một lát. Sư huynh, tôi hỏi ra rồi. Vô sinh không con, anh chữa được không? Chị Dĩnh, bệnh này tôi chữa được. Chỉ là... Bác sĩ Trần, chỉ là gì? Cầu xin anh nói nhanh cho tôi. Chỉ là cần châm cứu vài huyệt đặc biệt. Đến lúc đó có thể cần chị cởi quần áo. Phải cởi quần áo sao? Thế chẳng phải thấy hết rồi à? Nói bậy gì đấy? Trong mắt bác sĩ, dù nam hay nữ cũng chỉ là bệnh nhân thôi. Chị Dĩnh, chuyện là vậy. Nếu chị ngại, đợi tôi dạy bác sĩ Tôn rồi để anh ấy chữa cho chị. Nhưng có thể phải đợi lâu hơn. Bác sĩ Trần, cứ để anh chữa cho tôi. Tôi không đợi được 3 tháng. Vậy được, bác sĩ Tôn. Khi anh ra ngoài với chị Dĩnh, giúp tôi đóng cửa văn phòng nhé. Chị Dĩnh, chị nằm lên giường đi. Được, bác sĩ Trần, có gì gọi tôi với Tiểu Nghiêm. Bọn tôi ở ngay ngoài. Chị Dĩnh, lát nữa tôi bắt đầu châm. Có thể hơi khó chịu. Chị thông cảm nhé. Bác sĩ Trần, cứ làm đi. Tôi sẵn sàng rồi. Lần chữa trị này kéo dài gần nửa tiếng. Trần Tiểu Quân thu kim xong. Chị Dĩnh, hôm nay đến đây thôi. Mai với mốt làm thêm 2 lần là gần khỏi hẳn. Lưu Dĩnh mặt đỏ ửng, rời khỏi văn phòng. Suốt buổi chiều tiếp theo, Trần Tiểu Quân tiếp hơn chục bệnh nhân. Hôm nay lại nhận được một đống phần thưởng. Anh cả, chiếc xe này sau này cho anh dùng. Trưởng, hồi trước thưởng tôi một phiếu xe đạp. Lát tôi định đi mua một chiếc mới. Chẳng phải đã có một chiếc rồi sao? Sao phải tốn tiền mua thêm một chiếc nữa? Bọn mình có thể cùng đạp về mà. Cùng lắm anh chở em khỏi chở. Tôi qua chỗ anh ấy trước. Anh cả, anh về trước đi. Tôi mua xe đạp xong sẽ về ngay. Ra khỏi xưởng nông cơ, Trần Tiểu Quân đến hợp tác xã xe buýt mua xe đạp. Rồi đạp xe ghé qua đồn công an, đăng ký cho chiếc xe mới. Một giấy chứng nhận của thời đại. Anh hai, anh về rồi à? Bố mẹ đang đợi xét hỏi anh đấy. Chỉ vì tôi mua chiếc xe đạp mới mà giận sao nổi. Bố mẹ tìm con. Con lại mua gì nữa vậy? Đây là vải bông, đường trắng và giày lao động. Gần đây con chữa khỏi cho vài bệnh nhân quan trọng. Lại còn chế được vài loại thuốc bổ hiệu quả đặc biệt. Trưởng thưởng con chút tiền và phiếu. Con mua ít quà tặng bố mẹ. Phiếu xe đạp cũng là trưởng thưởng con hả? Đương nhiên, không thì con lấy đâu ra phiếu xe đạp. Hôm nay con còn quen một đại lãnh đạo còn to hơn trưởng nữa, bố mẹ. Ngày tốt của bố mẹ còn dài. Ngày hôm sau, bác sĩ Trần. Đây là bữa sáng tôi mang cho anh. Cảm ơn anh chữa bệnh cho tôi. Chị Dĩnh, cảm ơn bánh bao của chị, to mà thơm. Mua ở đâu vậy? Mua gần nhà tôi bên kia. Anh thích thì ngày nào tôi cũng mang cho. Thôi, phiền lắm. Với lại đồ ngon sao ăn ngày nào cũng được. Sẽ chán đấy. Vậy cũng được, nhưng nếu bác sĩ Trần muốn ăn, nói tôi trước một ngày. Tôi mang giúp anh. Lưu Dĩnh, chào buổi sáng. Cô nói với chồng về việc chữa khỏi bệnh chưa? Tôi nói với mẹ chồng và chồng rồi. Nhưng hình như mẹ chồng tôi chẳng vui vẻ chút nào. Ngay cả chồng tôi cũng thái độ lạnh nhạt với chuyện này.
Tôi không hiểu vì sao lại thế. Chắc lần này dù bệnh tôi có khỏi hay không, anh ta cũng sẽ ly hôn với tôi. Tôi cũng nghĩ thông rồi. Ly thì ly. Một mình tôi vẫn sống tốt. Bác sĩ Tiểu Trần, anh chữa bệnh cho tôi được rồi. Được, chị Dĩnh, đóng cửa lại. Bắt đầu thôi, bác sĩ Tiểu Trần. Tôi đẹp không? Mê mơ. Bác sĩ Tiểu Trần, anh nói xem chỗ này của tôi có vấn đề gì không? Cảm giác ngày càng to ra. Mê mơ, không có vấn đề gì. Rất ổn, bác sĩ Trần. Anh chỉ biết nói mê mơ thôi à? Chị Dĩnh, tôi thấy chị thế này không đúng. Dù sao chị cũng có gia đình, nên trung thành với tình yêu chút. Thật ra mai tôi độc thân lại rồi. Mẹ chồng ép chồng tôi mai ly hôn với tôi. Anh ấy đã đồng ý. Vậy à, xin lỗi. Tôi không nên nói thế với chị. Không sao, sư phụ Tiểu Trần. Anh không cần xin lỗi. Vừa nãy tôi cũng không biết sao mình lại thế. Anh không thấy tôi lẳng lơ chứ? Không đâu. Chị Dĩnh, có lẽ mấy hôm nay chị áp lực quá, nên mới có những suy nghĩ khác với bình thường. Cảm ơn anh, bác sĩ Tiểu Trần. Anh quen Lưu Dĩnh cũng không phải ngày một ngày hai. Chị ấy không phải người như vậy. Trần Tiểu Quân nhìn Lưu Dĩnh rời đi, ra khỏi văn phòng, hơi thất thần. Trần Tiểu Quân, đợi chút. Dương Bộ trưởng sao lại đến? Cậu nhóc này chỉ nhớ tệ thật. Viên Bảo Kiếm à? Tại tôi hôm nay bận quá nên quên mất. Dương Bộ trưởng, ông đừng trách nhé. Đây là thứ ông muốn. Đúng cái này luôn. Cảm ơn nhé, tiền và phiếu này cậu giữ lấy. Đợi ăn hết thuốc bổ rồi tôi lại tìm cậu xin thêm. Em hai, Dương Bộ trưởng xin em cái gì vậy? Sao lại đưa em nhiều tiền? Và phiếu thế chỉ là ít thuốc bổ cho người lớn tuổi thôi. Đây, anh cả, mai anh chẳng phải đưa chị dâu về nhà ngoại sao? Đi hợp tác xã mua ít đồ mang sang đi. Đừng để người ta coi thường nhà họ Trần mình. Đây là của bộ trưởng đưa anh. Anh không nhận đâu. Cùng một nhà cả. Phân biệt anh em gì chứ, em đưa thì anh cứ cầm. Trần Minh Quân hơi ngại không muốn nhận. Nhưng anh đúng là không có tiền thật. Nghĩ một hồi, cuối cùng cũng cầm lấy. Hai anh em đến trước cửa hợp tác xã. Trần Minh Quân vào mua cua hồi môn cho ngày mai. Trần Tiểu Quân không theo vào, mà ngồi ngoài cửa hút thuốc. Thuốc này là phần thưởng hôm nay của hệ thống. Có hẳn mấy gói. Nhỏ tí mà không lo học hành, lại còn học hút thuốc. Sao anh lại ở đây? Anh ở đây được. Sao tôi lại không được ở đây chứ? Hay anh đoán thử xem. Chắc anh làm công nhân bốc vác ở trấn trên. Bốc vác gì mà lung tung thế? Sao tôi lại đi làm bốc vác được? Anh thấy tôi giống bốc vác lắm mà. Giống chứ, học sinh chẳng phải là bốc vác chữ sao? Chẳng lẽ anh không phải học sinh? Anh nói chuyện lạ ghê. Nhưng cũng thú vị đấy. Đúng rồi, còn chuyện gì nữa không? Kể thêm cho tôi nghe đi. Công nhân kỳ có biết không? Gọi là học bề mặt ống nhiễm cơ thể người. Cái gì? Ha ha ha. Cười chết tôi mất. Còn bề mặt cơ thể? Học ống nhiễm, ha ha ha. Điểm cười thấp thế này sao nổi. Lát nữa tự cười chết mất thôi. Còn muốn nghe nữa không? Tôi còn nhiều lắm. Thôi thôi, đừng kể nữa. Tôi vừa cười đau cả bụng rồi, đúng rồi. Anh ngồi trước cửa hợp tác xã làm gì? Không phải hết tiền chứ? Nếu hết tiền thì tôi cho anh mượn, tôi có tiền. Tôi đợi anh cả tôi. Anh ấy đang mua đồ bên trong. Anh định mua đồ à? Thì mau vào đi. Lát nữa hợp tác xã đóng cửa bây giờ. Trời à, nói chuyện với anh lâu thế. Tôi quên mất phải mua đồ. Đợi tí nhé, gặp lại sau. Tôi đi mua đồ trước. Đúng là một cô nhóc ngốc nghếch.
Em hai, từ bao giờ em hút thuốc vậy? Không có gì, anh mua đồ xong chưa? Ừ, mua xong rồi. Đi thôi. À đúng rồi, anh gặp em họ của lô hội bên trong đấy, Minh Quân. Sao xe đạp của em buộc gì mà nhiều đồ thế? Gói to gói nhỏ đầy ra. Mai anh phải cùng vợ về nhà ngoại mà. Nên anh lên trấn mua ít đồ. Chẳng có gì tốt đâu, chưa gì tốt đâu mà. Tôi thấy cả đường trắng rồi đấy. Lại còn gói to thế để hồi môn. Ai đi hồi môn lại mua nhiều đồ ngon vậy? Cậu nhóc này chắc không phải sợ vợ chứ? Mua nhiều đồ ngon thế. Chuẩn bị biếu mẹ vợ đúng không? Không có, tôi không thường mua sách, nói quá rồi. Anh cả tôi mua nhiều đồ vậy. Không chỉ vì nhà mình đâu, mà còn vì cả thôn Thái Tử nữa. Sao lại thế, em nghĩ xem. Mai anh cả tôi đưa chị dâu về nhà ngoại. Nếu chẳng may sơ suất, bị người ta nói dân thôn Thái Tử keo kiệt, thế chẳng phải là mất mặt thôn Thái Tử sao? Minh Quân, chú vừa đùa với cháu thôi. Đừng để bụng nhé. Không sao, không sao. Anh ơi, sao mua nhiều đồ thế? Nhà mình đồ ăn đồ dùng gì cũng có mà. Mấy thứ này không mua cho nhà mình, mà mai mang về nhà em làm quà hồi môn. Không sao, đồ này đều dùng tiền em hai đưa. Và phiếu để mua. Mẹ em sẽ không nói gì đâu. Với lại túi anh còn thừa nhiều lắm. Nói rồi, Trần Minh Quân đưa tiền thừa và phiếu cho Vương Như Tệ. Vương Như Tệ đếm kỹ, còn tới 14 đồng 6 hào. Cùng ít phiếu vải và phiếu thịt. Chị dâu, thỏ chị nấu chẳng tanh tí nào. Ngon thật, Trần Tiểu Quân vừa ăn vừa khen. Cũng không có gì. Tôi chỉ lén cho tí rượu trắng của ông ấy vào thôi. Tôi bảo sao có mùi rượu. Bố, rượu của bố cứ để chị dâu nấu ăn đi. Mai con lấy rượu ngon về cho bố, đảm bảo bố thích. Trần Tiểu Quân nhìn dáng vẻ bố mình, biết ngay là đang sót. Nhưng rượu hết rồi, lại không tiện nói con dâu, nên cười lớn mở lời. Thật không, con đừng lừa bố. Trần phụ rượu ngon là phấn khởi hẳn. Mắt sáng rực nhìn Trần Tiểu Quân. Dĩ nhiên, con làm việc bố cứ yên tâm. Con cả, đồ hồi môn ngày mai. Mẹ chuẩn bị cho con ít lương tinh và lương thô. Con xem còn cần mang gì nữa không? Mẹ, không cần đâu. Còn lại con tự lo được chứ? Thôi được, con tự sắp xếp đi.